Hãy nhìn vào hai hình bóng trên giấy này. Cả hai người đều 50 tuổi. Nhưng dưới kính hiển vi, một người sở hữu cấu trúc tế bào khỏe mạnh như một người 40 tuổi, trong khi người còn lại đang vận hành với hệ thống nội tại rệu rã, kiệt quệ như người đã ngoài 60. Khoảng cách này tồn tại bởi vì cơ thể con người không đo tuổi tác bằng lịch. Nó đo thời gian thông qua sự suy thoái vô hình diễn ra mỗi ngày trong các cơ chế phòng vệ và sửa chữa của chính cơ thể. Bạn có thể tuân theo một lối sống rất bình thường nhưng vẫn đang lão hóa nhanh chóng ở cấp độ tế bào mà không hề nhận ra điều đó. 3 nhà khoa học đoạt giải Nobel đã xác định chính xác những công tắc sinh học kiểm soát quá trình suy thoái này. Nghiên cứu của họ cho thấy tốc độ lão hóa không được quyết định bởi may mắn mà bởi những lựa chọn vi mô chúng ta thực hiện mỗi 24 giờ. Trong khi con người thường tìm kiếm những đột phá y học để ngăn thời gian, thì nhiều thói quen sống hiện đại lại đang hoạt động trái ngược hoàn toàn với sinh học tự nhiên của cơ thể, tạo ra trạng thái quá tải hệ thống, làm đình trệ các cơ chế tự sửa chữa bên trong. Bác sĩ Elizabeth Blackburn đã giành giải Nobel y học năm 2009 vì phát hiện ra một cấu trúc phòng vệ đặc biệt ở cuối các nhiễm sắc thể của chúng ta. Đó là telomere, giống như phần nhựa bọc đầu dây dày. Chúng ngăn vật liệu di truyền bị sờn tách mỗi khi tế bào phân chia. Những nắp bảo vệ này giúp bảo vệ DNA, nhưng theo thời gian chúng sẽ dần ngắn lại. Quá trình lão hóa tự nhiên khiến telomere thu ngắn, nhưng căng thẳng mãn tính và viêm nhiễm sẽ đẩy nhanh quá trình bào mòn này một cách dữ dội, khiến tế bào chết sớm. Chúng ta có thể làm chậm sự xói mòn này. Việc tiêu thụ axit béo omega 3 từ cá và chất chống oxy hóa từ các loại rau củ nhiều màu sắc giúp giảm viêm toàn thân. Sự thay đổi chế độ ăn này cho phép cơ thể tăng cường telomerase, loại enzyme chịu trách nhiệm duy trì và sửa chữa những nắp DNA quan trọng này. Ngược lại, việc liên tục tiếp xúc với căng thẳng cao và thực phẩm viêm nhiễm hoạt động như một chất mài mòn sinh học, bào mòn hệ thống phòng thủ nền tảng nhất của tế bào. Nhưng ngay cả khi DNA được bảo vệ, một tế bào vẫn sẽ thất bại nếu nó không thể quản lý rác thải của chính nó. Năm 2016, giáo sư Yoshinori Osumi đã giành giải Nobel cho nghiên cứu một quá trình vệ sinh nội tại quan trọng gọi là autophagy, tự thực bào. Trong quá trình này, tế bào sẽ ăn chính những thành phần hư hỏng của nó. Nó phân hủy protein chết và các bảo quan cũ, sau đó tái chế chúng thành năng lượng sạch. Việc ăn vặt suốt ngày khiến cơ thể hiện đại luôn ở trạng thái tích trữ năng lượng. Chừng nào cơ thể vẫn đang xử lý thức ăn mới, thì đội vệ sinh tế bào sẽ không hoạt động. Quá trình làm sạch đi sâu này có một yêu cầu sinh học rất nghiêm ngặt. Nó chỉ được kích hoạt khi không có thức ăn. Cơ thể cần khoảng 14 đến 16 giờ nhịn ăn để chuyển sang chế độ dọn dẹp và loại bỏ những mảnh vụn tế bào tích tụ suốt cả ngày. Nếu không có những khoảng im lặng sinh học đều đặn này, rác thải tế bào sẽ tích tụ và cuối cùng bóp nghẹt tế bào từ bên trong, bất kể chất lượng thức ăn tốt đến đâu. Mảnh ghép cuối cùng của động cơ sinh tồn liên quan đến trung tâm sản xuất của tế bào. Giáo sư Venki Ramakrishnan đã giành giải Nobel hóa học năm 2009 vì nghiên cứu cấu trúc của ribosome. Ribosome hoạt động như những nhà máy siêu nhỏ. Mỗi giây, chúng sản xuất hàng ngàn protein chính xác cần thiết cho việc sửa chữa cơ bắp, hoạt động miễn dịch và tạo ra các enzyme sống còn. Khi cơ thể bị ngập trong lượng protein quá mức và liên tục, những nhà máy này buộc phải ưu tiên tốc độ hơn độ chính xác. Kết quả là sự gia tăng của các protein bị gấp nếp sai, những cấu trúc lỗi, méo mó mà hệ thống không còn kiểm soát được nữa. Những protein hỏng này kích thích phản ứng miễn dịch, dẫn đến tình trạng viêm toàn thân tương tự, thứ đang bào mòn telomere của chúng ta. Đó là lý do vì sao một chế độ ăn chỉ tập trung vào số lượng protein thường dẫn đến đau nhức khớp, sưng mù não và thời gian hồi phục kéo dài. Ribosome hoạt động tốt nhất với lượng protein chất lượng cao ở mức vừa phải, kết hợp cùng các vi chất như magie và vitamin nhóm B. Những yếu tố hỗ trợ này giúp nhà máy duy trì kiểm soát chất lượng và ngăn chặn việc tạo ra chất thải độc hại. 3 hệ thống này tạo thành một động cơ sinh tồn liên kết với nhau. Ribosome quá tải tạo ra protein lỗi, gây viêm và đốt cháy telomere. Nếu không có autophagy, tổn thương tế bào sẽ không bao giờ được dọn sạch. Để đảo ngược chuỗi thất bại này, cơ thể cần những khoảng nghỉ bọc sinh học có thể dự đoán được, cho phép 3 cơ chế này hoạt động hài hòa trở lại. Một thói quen hiệu quả bao gồm
một bữa sáng cân bằng, một bữa trưa giàu chất xơ, một bữa tối nhẹ và sớm giàu chất béo hành mạnh. Điều này cung cấp cho ribosome nguyên liệu cần thiết mà không tạo ra tình trạng tắc nghẽn sản xuất. Sau bữa ăn cuối cùng đó, khoảng 14 đến 16 giờ nghỉ bọc sinh học qua đêm sẽ kích hoạt quá trình làm sạch tế bào. Sự im lặng sinh học này cho phép cơ thể dọn rác và sửa chữa lớp giáp di truyền đang bảo vệ tế bào của bạn. Lão hóa không phải là một dòng thời gian thụ động mà là một cuộc đối thoại diễn ra mỗi ngày, được điều khiển bởi những tín hiệu chúng ta gửi vào cơ thể thông qua cách ăn uống, giấc ngủ và cách chúng ta quản lý áp lực bên trong mình. Khi bạn lùi lại và cho cơ thể được nghỉ ngơi, bạn đang gửi đến một mệnh lệnh sinh học trực tiếp để cơ thể bắt đầu tự sửa chữa.